Xin chào mọi người, mình là Martini và chào mừng mọi người đến với channel của mình. Nếu các bạn muốn Martini chia sẻ những trải nghiệm thú vị của bản thân thì hãy smash nút subscribe và ấn luôn cái chuông nho nhỏ ở bên cạnh để không bỏ lỡ những video mới nhất của mình nhé. Những năm vừa rồi có thể nói là trường quốc tế tại Việt Nam mọc lên như nấm sau mưa trước sự hưởng ứng nhiệt tình của các bậc phụ huynh. Có thể các bạn đang tự hỏi, trường quốc tế có điều gì mà nhiều người muốn cho con mình theo học như vậy? Hoặc cũng có thể các bạn có người quen đang học trường quốc tế và các bạn không hiểu là học trường quốc tế có gì oai mà chúng nó kiêu thế. Như mình có nói trong video đầu tiên, mình học trường quốc tế Pháp từ bé. Vậy nên trong video này mình sẽ mổ xẻ tất tần tật về trường quốc tế để mọi người có thể hiểu rõ hơn về chúng nhé. Trước khi bắt đầu thì có lẽ mình nên kể cho mọi người nghe cách mình đến với trường quốc tế. Mình vào học trường quốc tế Pháp từ năm 2000, tức là lúc mình 5 tuổi. Hồi đó mẹ mình có quen một bác có con đang theo học ở trường quốc tế Pháp. Vì thấy chương trình học tốt nên mẹ mình đã quyết định cho mình vào đó học. Vì biết rằng môi trường giáo dục này sẽ cho mình nhiều cơ hội trong tương lai. Chứ không phải là nhà mình có họ hàng gì người Pháp đâu nhé. Ok, vậy trường quốc tế là gì? Mình nghĩ chúng ta cần phải phân biệt giữa hai loại trường quốc tế. Nhóm 1 là những trường quốc tế hay trường song ngữ, có chương trình dạy học bằng tiếng nước ngoài, nhưng giáo trình lại không tương ứng với tiêu chuẩn của nước bạn, hoặc ít nhất là không được chứng nhận bởi tổ chức giáo dục của nước bạn. Còn nhóm 2 là những trường có giáo trình tương ứng 100% với giáo trình nước ngoài. Trong nhóm này chúng ta có thể kể đến trường Yat Xanh, trường UNIS và trường quốc tế Sinh ở Hà Nội, hay trường Marguerite Duras và trường quốc tế Hàn ở thành phố Hồ Chí Minh. Để nói thêm về trường Yat Xanh, tên đầy đủ là Lycée Français Alexandre Yersin, là mái trường của mình ngày xưa. Thì đây là một ngôi trường thuộc sự quản lý của Bộ Ngoại giao Pháp. Chương trình học ở đây 100% bằng tiếng Pháp và chuẩn mực so với các trường công lập ở bên Pháp. Nói cách khác là mình học tất tần tật theo chương trình giáo dục của Pháp, từ lịch sử đến địa lý đến văn học đến toán học Pháp. Trường Yat Xanh thuộc hệ thống khoảng 500 trường Pháp ở nước ngoài. Những trường này ban đầu được sáng lập để đảm bảo giáo dục cho trẻ em Pháp cư trú ở bên ngoài nước Pháp. Sau đó đã mở cửa cho dân bản địa để góp phần quảng bá văn hóa Pháp trên toàn thế giới. Có một số điều nổi bật mà mọi người nên biết về trường quốc tế. Đầu tiên là tiền học ở trường quốc tế siêu cao. Nếu lấy ví dụ trường Yat Xanh thì từ mẫu giáo đã hơn 120 triệu một năm rồi, còn lên đến cấp 3 thì từ gần 200 triệu một năm. Đó là chưa kể tiền ăn, tiền mua sách vở và tiền hoạt động ngoại khóa. Mà thực ra trường Yat Xanh vẫn rẻ so với một số trường quốc tế khác. Ví dụ như trường UNIS là trường quốc tế của Liên Hợp Quốc, tiền học lên đến tận 700 triệu một năm. Vậy học trường quốc tế có đáng số tiền bỏ ra không? Theo mình là có. Đổi lại giá tiền cao ngất ngưởng thì học sinh nhận được một dàn giáo viên siêu phẩm và cơ sở vật chất đẹp như phim. Đây là khuôn viên trường Yat Xanh ở quận Long Biên, thành phố Hà Nội. Như các bạn có thể thấy thì khuôn viên trường có kiến trúc rất hiện đại với nhiều không gian xanh và đầy đủ tiện nghi, từ sân bóng tới sân khấu tới bể bơi. Ngoài ra, chương trình học tại trường quốc tế rất cởi mở và toàn diện, giúp cho mỗi cá nhân được phát triển theo đúng sở trường của mình. Ở trường Pháp, chương trình học nhấn mạnh về nhân văn với những môn như giáo dục công dân và triết học, giúp cho học sinh không những có được những kỹ năng cứng mà còn học được tư duy phản biện và có nhận thức cao về những vấn đề xã hội. Chưa kể là học trường Pháp ra bạn sẽ biết ít nhất 3 ngoại ngữ, gồm có tiếng Pháp, tiếng Anh và một ngoại ngữ tự chọn. Cá nhân mình chọn tiếng Tây Ban Nha, nhưng bạn mình cũng có rất nhiều người chọn tiếng Đức hay tiếng Trung. Trường Yat Xanh thậm chí còn tốt hơn phần lớn trường công lập ở bên Pháp. Nhiều bạn học trường Yat Xanh ra thi đỗ vào những trường đại học danh giá nhất thế giới như HEC, Polytechnic hay Strasbourg ở Pháp, hoặc NYU hay Cornell ở Mỹ. Thậm chí có một em khóa dưới của mình, sau 5 năm học double degree Strasbourg và Columbia thì vừa thi đỗ vào trường luật của Harvard. Nghe có vẻ hấp dẫn phải không mọi người? Nhưng mà trước khi mọi người chạy đi đăng ký cho em trai hay cháu họ của mình vào trường quốc tế thì mọi người nên biết một điều, đó là học trường quốc tế sẽ bị mất gốc, nhất là khi học từ bé như mình. Như mình đã nói ở trên, mình học 100% theo giáo trình của Pháp nên mình chưa bao giờ học lịch sử hay địa lý Việt Nam. Cũng chính vì thế mà các trường quốc tế thường dạy từ mẫu giáo lên đến hết cấp 3. Vì một khi đã theo học trường quốc tế thì quay sang học trường Việt là nhiệm vụ bất khả thi. Ở trường Pháp, tiếng Việt được coi là ngoại ngữ, phải lên đến lớp 6 mình mới được học và cũng chỉ có 2 tiếng một tuần. Vì vậy nên tuy mình là người Việt 100%, nhưng khi nói tiếng Việt mình rất hay phải tìm từ và diễn đạt không được tốt cho lắm, nhất là so với tiếng Pháp hay tiếng Anh. Thật sự là đã có rất nhiều lúc mình bị khủng hoảng danh tính
không biết mình là người Việt hay người Pháp. Mình đã rất nhiều lần cảm thấy lạc lõng giữa chính nơi mình được sinh ra và lớn lên. Tuy rằng đối với mình, học trường quốc tế là một cái may, càng lớn thì mình lại càng muốn gắn bó hơn với văn hóa Việt. Mấy năm trở lại đây, mình bắt đầu đọc sách văn học Việt, nghe nhạc Việt, đọc kênh 14 và xem người ấy là ai. Nói đùa chứ mình rất cố gắng để kết nối với văn hóa Việt, và đây cũng chính là lý do mà mình quyết định làm vlog bằng tiếng Việt. Tóm lại, học trường quốc tế có rất nhiều lợi ích, từ chất lượng giáo viên tới cơ sở vật chất, tới chương trình học cởi mở và toàn diện. Nhưng ngược lại, cái giá phải trả không chỉ là tiền bạc mà còn là sự mất phương hướng về danh tính. Suy cho cùng thì được tiếp xúc với nhiều nền văn hóa khác nhau là một cái phúc. Như Bác Hồ đã dạy thì phương Đông có gì hay cũng học, phương Tây có gì hay cũng tiếp thu mọi người ạ. Nếu như sau khi xem video này mọi người còn thắc mắc gì chưa được giải đáp về trường quốc tế thì hãy comment ngay ở bên dưới để mình giúp nhé. Còn nếu như mọi người thích video này thì hãy chia sẻ video với 2 người bạn của mình, cũng như like và subscribe để cho mình xin chút động lực để làm thêm nhiều video cho mọi người xem. Và cũng đừng quên follow mình trên Facebook, Instagram và TikTok, mình sẽ để link trong phần description. Hẹn gặp lại mọi người vào video tiếp theo của mình. Bye bye!